Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ cùng trên tay bộ bàn phím M500S. Bộ này là bộ giả cơ thôi, nhưng mà nhìn tổng quan thì rất là đẹp. Đây có thể là cái bộ giả cơ mà mình thấy là đẹp nhất trong các loại bộ giả cơ mà mình đã từng trên tay. Thì bộ này bao gồm đầy đủ tất cả các phím. Và các bạn có thể nhìn thấy là trên mặt này là nó phủ một tấm kim loại, nhìn rất là sang trọng. Trên này thì có thương hiệu là Greening. Đằng sau thì mình có thể thấy là có chân chống đỡ này, cần gạt chống đỡ chân lên, ta có thể gạt lên dễ dàng. Ngoài ra thì các bạn có thể thấy là mặc dù đây là bộ bàn phím giả cơ, nhưng mà các nút của nó thì làm rất là công phu, rất là chi tiết, nhìn y như là phím cơ vậy. Rồi chúng ta sẽ thử bật đèn lên nhé. Đây, các bạn có thể thấy là khi mà đèn led được bật lên thì các cái đèn này nó sẽ có thể xuyên qua phím, giống như là phím cơ vậy. Ngoài ra thì cái bàn phím này nó còn có thể có chức năng đó là đổi các cái chế độ cách khác nhau. Mình thích nhất là cái màu này, màu này nó rất là nhạt, nhìn bắt mắt. Vậy là bàn phím này nó có thể đổi được 3 chế độ, 3 màu led khác nhau. Ngoài ra thì mình có thể đổi sang chế độ Rating. Thì chế độ này thì mình cũng có thể là có hai loại, đó là nó sẽ nháy 3 màu, hai là mình có thể là chỉ nháy một màu thôi, thì giữ nháy một màu thôi. Đó, các bạn có thể thấy. Và mình cũng có thể chỉnh được độ sáng. Đó, mình có tất cả là 3 mức sáng. Còn mình sẽ thử mở phím lên cho mọi người xem kỹ hơn cái phím nhé. Đây là cái phím của bàn phím. Mình thấy làm rất là kỹ, và đặc biệt là nó thiết kế dạng xuyên led, thì dùng một thời gian lâu dài thì nó sẽ không bị nổ sơn hay là bị bong chóc như những cái bàn phím giả cơ khác. Nói chung với tầm tiền là khoảng 350 thì có một con phím giả cơ như thế này thì mình nghĩ là sẽ ngon hơn rất nhiều. Mình sẽ thử luôn cái cảm giác bấm nhé. Tiếng bấm của con này thì khá là nhỏ, tại vì là giả cơ phím cao su cho nên nó cũng không có được to như những cái phím cơ thật. Nhưng mà cảm giác bấm rất là êm, thoải mái, cũng nhẹ chứ không phải cứng như là những con phím giả cơ khác. Nếu như mình được lựa chọn thì mình sẽ mua con này thay vì mua những con như là R8 hay là những con giả cơ mà kiểu Trung Quốc khác. Với tầm giá tiền này thì quá hoàn hảo rồi. Các bạn có thể mua sản phẩm ở link bên dưới nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào.